Dạ đây ạ. Hay là Coi mới chưa mọi người từ từ đã. Cháu lấy nước nữa. Nên lấy các nhân viên đứng trên đấy rồi chị ạ. Chúng tôi là bảo với làm đi. Không ơi, cháu đi lên gác hỗ trợ dọn bàn đi. Ôi bà Phong, đi lên gác hỗ trợ dọn bàn lên nào. 205 ạ. Hỗ trợ dọn bàn lên gác đi. Đẹp hết rồi về. Mà ra đi anh ơi. Một lụ bò. Sau lên. Được. Cái này Nó như nào? cái này còn được. Dạ này hot như tôi đi. đi với hot YouTube đầy fan. Anh nằm đúng không? Bốn chị hai chị. Bao nhiêu đấy? Đưa 10 người đâu nhá. Không đứng đây đợi chút. Đây. Có gì nhỉ? Hai nộm mang về 10 đêm chưa dán.
นักซิกแล้ว